Đại chúng thân mến, trong những năm gần đây, tôi gặp rất nhiều người, từ doanh nhân thành đạt đến người lao động bình thường. Ai cũng có chung một câu hỏi, làm sao để tâm mình được an? Có người nói với tôi rằng, thưa thầy, con có tiền rồi mà sao vẫn thấy trống rỗng? Có người bảo, con tu tập bao năm mà sao lòng vẫn nhiều phiền não? Và có người thì chỉ thở dài, cuộc đời này sao cứ vội vàng và mệt mỏi quá? Nếu hôm nay, bạn cũng đang cảm thấy lòng mình dao động, thấy cuộc sống nhiều áp lực, nhiều tiếng ồn, nhiều điều không như ý, thì xin bạn hãy cùng tôi ngồi xuống, hít một hơi thật sâu và lắng nghe bài pháp này không phải để thêm kiến thức, mà là để tìm lại chính mình. Trước khi bắt đầu, tôi xin mời đại chúng, nếu cảm thấy những lời pháp như thế này có thể giúp nuôi dưỡng tâm hồn mình, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Bởi biết đâu, chỉ một bài pháp, một câu chuyện nhỏ nơi đây lại có thể là hạt giống an lành nảy mầm trong tâm bạn. Giờ thì chúng ta cùng bắt đầu nhé. Trong kinh, Đức Phật từng nói rằng tất cả chúng sinh đều có Phật tánh. Mỗi người đều có sẵn trong lòng một kho báu vô tận, chỉ là chúng ta chưa biết cách mở ra. Địa Tạng Vương Bồ Tát chính là biểu tượng của kho báu đó, một tâm rộng như đất, bền vững, bao dung và ẩn chứa năng lượng vô biên của trí tuệ và từ bi. Tâm Địa Tạng không phải là một hình ảnh xa vời, cũng không phải là điều chỉ có trong kinh điển. Nó ở ngay trong mỗi chúng ta, trong từng hơi thở, từng suy nghĩ, từng cách ta đối diện với chính mình và với cuộc đời. Khi chúng ta nói tâm Địa Tạng, ta đang nói về mảnh đất sâu nhất trong tâm hồn con người, nơi dù bão tố có nổi lên bên ngoài, nhưng trong tận cùng vẫn có một sự bình yên lặng lẽ, một ánh sáng dịu dàng chưa bao giờ tắt. Đại chúng có bao giờ tự hỏi, tại sao giữa thời đại mà mọi thứ phát triển nhanh như thế, chúng ta lại càng cảm thấy bất an? Ngày xưa, con người sống chậm, biết dừng lại. Bây giờ, ta sống vội, luôn sợ bị bỏ lại phía sau. Ta đo giá trị của mình bằng thành công, bằng sự công nhận của người khác, bằng những con số, nhưng càng cố, càng thấy mất mát. Địa Tạng dạy chúng ta rằng, khi con người xa rời bản tâm, thì dù đi đâu cũng lạc lối. Còn khi quay về được với tâm đất, thì dù ở giữa chợ đời, lòng vẫn như ở chốn thiền môn. Hãy thử tưởng tượng tâm mình như một mảnh đất. Nếu đất khô cằn, cây nào mọc lên cũng héo. Nếu đất mềm, mưa đến thì trôi đi hết. Nhưng nếu đất sâu, ẩm và vững thì dù nắng gắt hay bão giông, hoa vẫn nở, cây vẫn đứng vững. Đó chính là tâm Địa Tạng, tâm sâu bền và có khả năng dung chứa tất cả. Địa Tạng không hủy diệt khổ đau, Ngài ôm lấy khổ đau bằng từ bi và trí tuệ, như đất ôm lấy mọi thứ rơi xuống mà không hề oán trách. Khi tâm ta cũng biết ôm lấy mọi điều đến trong đời, dù là buồn, vui được, mất bằng sự hiểu biết và bao dung, thì ta đang sống trong hơi thở của Địa Tạng. Đại chúng thân mến, chúng ta ai cũng từng chịu tổn thương. Có khi là mất mát người thân, có khi là những điều không thành, có khi là cảm giác bị phản bội, cô đơn, hay thấy cuộc đời không công bằng. Nhưng nếu nhìn kỹ, ta sẽ thấy chính những điều đó đang dạy ta trưởng thành về tâm. Không có khổ đau, ta không học được cách hiểu người khác. Không có mất mát, ta không biết trân trọng điều đang có. Không có vấp ngã, ta không thể thật sự đứng dậy bằng sức mạnh của chính mình. Địa Tạng không dạy ta trốn tránh khổ đau, mà dạy ta nhìn sâu vào nó, hiểu được bản chất của nó, rồi chuyển hóa nó bằng trí tuệ. Đó là lý do vì sao trong kinh, Địa Tạng phát đại nguyện. Địa ngục chưa trống, thề không thành Phật. Câu nói ấy không chỉ là lời nguyện của một vị Bồ Tát, mà còn là bản tuyên ngôn của lòng từ bi vô biên. Bởi khi nhìn thấy đau khổ, Ngài không quay lưng, mà đi thẳng vào đó bằng ánh sáng của tâm tĩnh lặng. Trong đời sống hiện đại, chúng ta cũng có những địa ngục riêng của mình, địa ngục của lo âu, của cô đơn, của áp lực, của những đêm mất ngủ. Nhưng khi ta biết đi vào đó với tâm Địa Tạng, ta không còn sợ hãi nữa. Vì trong tâm ta đã có ánh sáng của hiểu biết, của bao dung, của sự chấp nhận sâu sắc rằng tất cả đều là Pháp, tất cả đều có mặt để dạy ta điều gì đó. Một ngày nào đó, khi bạn ngồi giữa bao nhiêu hỗn loạn mà vẫn có thể mỉm cười nhẹ nhàng, không phải vì mọi thứ tốt hơn, mà vì bạn đã hiểu hơn, thì lúc ấy, tâm bạn đã bắt đầu chạm vào cảnh giới an nhiên. Đại chúng thấy đó, tâm Địa Tạng không nằm ở chùa, không nằm trong câu kinh, mà ở trong chính cách ta sống từng ngày. Khi bạn lắng nghe người khác mà không phán xét, khi bạn đối diện nỗi đau mà không oán trách, khi bạn làm việc với tâm bình an, khi bạn biết dừng lại để thở,
để mỉm cười thì chính là bạn đang hành hạnh địa tạng giữa đời. Trong thời đại này, an nhiên không phải là rời bỏ thế gian, mà là giữ được tâm bình giữa muôn vàn biến động. Giữ được một trái tim mềm dù thế giới có cứng. Giữ được một nụ cười hiền dù đầy nhiều sóng gió. Và giữ được một lòng tin sâu rằng trong mỗi người đều có hạt giống của an lành, chỉ cần chăm sóc đúng cách, nó sẽ nở hoa. Đại chúng thân mến, nếu bạn đang nghe đến đây và cảm nhận trong tim mình có chút bình an, có chút thấu hiểu, thì đó chính là năng lượng của tâm địa tạng đang khẽ trỗi dậy. Hãy nuôi dưỡng nó bằng hơi thở chánh niệm, bằng lòng biết ơn, bằng cách sống thiện lành từng ngày. Và nếu bạn thấy bài pháp này chạm đến tim mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi tiếp tục đi trên con đường tìm lại sự tĩnh lặng, từ bi và trí tuệ trong đời sống hiện đại. Vì mỗi bài pháp sau này sẽ là một cánh cửa nhỏ mở ra thêm một tầng sâu của tâm, nơi mà chúng ta, những người đang tìm an, sẽ cùng nhau trở về. Đại chúng thân mến, con đường đi đến an nhiên không nằm ở đâu xa, mà bắt đầu từ chính việc nhìn lại bản thân mình. Trong bao nhiêu năm qua, ta mãi đi tìm bình yên bên ngoài, trong tiền bạc, danh vọng, tình cảm, lời khen, nhưng càng tìm, ta lại càng xa. Vì bình yên không nằm ở nơi ta đi, mà nằm ở người đang đi. Một trong những điều khiến tâm ta khổ nhất chính là chấp ngã, tức là dính chặt vào cái tôi, cái của tôi, cái phải theo ý tôi. Khi tôi lớn lên thì khổ đau cũng lớn theo. Tôi nhớ có lần, một người tìm đến chia sẻ, con sống rất tốt, con làm nhiều việc thiện, mà sao con vẫn khổ? Tôi hỏi, con làm việc thiện với tâm nào? Cô ấy suy nghĩ một lát rồi nói, con làm để chứng tỏ rằng mình tốt. Tôi mỉm cười, vậy là con đang gieo hạt của cái tôi, chứ không phải hạt của từ bi. Đại chúng thấy không, ngay cả trong điều thiện, nếu còn tôi, thì vẫn là dòng nước bị đục. Một cái tôi nhỏ cũng có thể làm rung động cả mặt hồ tâm thức. Một lời khen hay chê, một ánh nhìn khác ý, một chuyện không như mong muốn, tất cả đều có thể khiến ta mất bình an, chỉ vì tôi bị chạm. Nhưng khi ta bắt đầu thấy rõ, đây là cái tôi đang phản ứng, chứ không phải bản chất thật của mình, thì đó chính là khoảnh khắc ta thức tỉnh. Cái tôi chỉ là một lớp sóng nổi, còn bản tâm, tâm địa tạng thì luôn sâu và tĩnh ở dưới đáy. Sóng có thể nổi, nhưng biển không bao giờ mất. Tâm địa tạng dạy ta quan sát mà không dính mắc. Khi bị xúc phạm, thay vì vội phản ứng, ta thầm hỏi, ai đang giận đây? Ai đang tổn thương đây? Chỉ cần một câu hỏi như vậy thôi, ta đã tách mình khỏi vòng xoáy cảm xúc, và trong khoảnh khắc ấy, tâm bắt đầu có chỗ thở. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta bị cuốn vào rất nhiều vai diễn, làm cha mẹ, làm sếp, làm nhân viên, làm người có hình ảnh đẹp trên mạng xã hội. Và đôi khi, ta đánh mất chính mình trong những vai đó. Ta không sống nữa, ta chỉ đang đóng vai mình, nghĩ mình là. Địa tạng không dạy ta phủ nhận bản thân, mà dạy ta thấy rõ bản thân. Khi thấy rõ, ta không cần gồng, không cần chứng minh, không cần tranh hơn thua nữa. Vì ta hiểu, không ai thắng trong cuộc chiến của bản ngã, chỉ có tổn thương thêm. Buông bỏ chấp ngã không có nghĩa là ta trở nên yếu đuối hay phó mặc cho đời. Ngược lại, khi buông tôi, ta trở nên vững vàng hơn bao giờ hết. Vì lúc ấy, ta không còn bị điều khiển bởi cảm xúc, lời nói hay hoàn cảnh. Ta hành động bằng trí tuệ, chứ không bằng phản ứng. Giống như một người chèo thuyền giữa sóng lớn. Nếu cứ cố chống lại sóng, ta sẽ mệt. Nhưng nếu biết thuận theo nhịp nước, biết giữ tâm an mà điều khiển mái chèo, ta sẽ đi xa hơn. Buông không phải là bỏ, mà là biết cách nắm một cách nhẹ nhàng. Tôi biết, trong lòng nhiều người có nỗi sợ, nếu buông thì con sẽ mất. Nhưng thật ra, buông là để có lại sự tự do, có lại giấc ngủ bình yên, có lại tiếng cười nhẹ trong những điều nhỏ bé. Khi ta buông được cái tôi, ta bắt đầu cảm nhận được hạnh phúc đơn sơ của việc chỉ cần được là chính mình. Đại chúng thử nghĩ xem, có khi nào ta tranh cãi một điều rất nhỏ, chỉ để chứng minh mình đúng? Có khi nào ta mất ngủ vì ai đó không đồng ý với mình? Và có khi nào ta mệt mỏi vì cứ phải làm hài lòng mọi người? Tất cả những điều đó đều bắt nguồn từ chấp ngã, vì ta muốn bảo vệ hình ảnh của mình. Địa tạng dạy rằng, tâm như đất, bị người ta dẫm đạp, cày xới, nhưng đất vẫn im lặng, vẫn nuôi hoa, vẫn cho quả. Nếu tâm ta cũng được như đất, thì ai nói gì làm gì, ta vẫn an.
Không phải ta không biết, mà là ta đã hiểu. Khi đã hiểu, ta không cần phản ứng nữa, vì ta thấy người kia cũng chỉ là một con người đang khổ, đang lạc hướng, như ta từng khổ. Và trong hiểu, tự nhiên có thương. Đó chính là con đường chuyển hóa. Khi hiểu sâu, ta không còn thấy ai là kẻ thù, chỉ thấy có những người chưa tỉnh. Và khi tâm không còn đối kháng, an nhiên tự nhiên hiện ra. Đại chúng ạ, thế giới này không thiếu những người thông minh, nhưng lại thiếu những tấm lòng thấu hiểu. Người có trí tuệ thật sự không phải là người biết nhiều, mà là người biết dừng. Dừng lại trước khi nói lời tổn thương. Dừng lại trước khi hành động từ sân hận. Dừng lại để lắng nghe chính mình. Một hơi thở chánh niệm cũng có thể cứu một ngày bình an. Một ý niệm buông xuống cũng có thể cứu một mối quan hệ. Và một nụ cười hiểu biết cũng có thể hóa giải cả một nỗi khổ. Đó là sức mạnh của người biết buông tôi để trở về tâm. Đại chúng thân mến, buông bỏ chấp ngã không chỉ là một khái niệm để hiểu, mà là một nghệ thuật sống giữa đời. Bởi hiểu mà không sống, thì chỉ như nhìn dòng sông mà không bao giờ biết nước mát thế nào. Còn khi ta thật sự thực hành được tâm buông, ta sẽ thấy cuộc đời trở nên nhẹ hơn từng ngày. Buông trong hành động, đó là lúc ta vẫn làm, vẫn sống, vẫn cống hiến, nhưng không để tôi điều khiển mình. Ta làm vì tình thương, vì sự chân thật, vì lợi ích của người khác, chứ không phải vì muốn được công nhận hay hơn thua. Và kỳ lạ thay, khi không còn mong được khen, ta lại thấy hạnh phúc sâu hơn nhiều. Tôi nhớ có lần một người nói với tôi rằng con làm việc thiện, nhưng con thất vọng vì chẳng ai ghi nhận. Tôi chỉ nhìn chị ấy và nói, con thử gieo một hạt giống xuống đất xem, nó có khen đất bao giờ không? Nhưng đất vẫn âm thầm nuôi dưỡng nó nảy mầm. Buông chấp ngã cũng giống như vậy, ta không cần ai biết, chỉ cần tâm biết. Khi ta hành động bằng tâm trong sáng, thì phước lành tự nhiên đã ở trong đó rồi, không cần ai chứng nhận. Có người hỏi tôi, nếu buông hết, thì con có còn mục tiêu sống không? Tôi mỉm cười, buông không phải là bỏ, mà là làm trong tự do. Khi con không còn bị ràng buộc bởi cái tôi, con làm mọi việc bằng niềm vui tự nhiên. Con sống không phải để chứng minh mình tốt, mà vì trong lòng con thấy đúng, thấy cần làm. Đó là sự khác biệt giữa người sống bị kéo đi và người sống tự tại trong từng hành động. Đại chúng ạ, giữa xã hội hiện đại đầy cạnh tranh, chúng ta dễ bị cuốn vào cuộc đua vô hình. Ai cũng muốn hơn người khác một chút, giàu hơn, nổi tiếng hơn, được yêu quý hơn. Nhưng rồi đến cuối cùng, ta nhận ra chẳng ai thật sự thắng cả, vì người chiến thắng cũng chưa chắc được bình yên. Địa Tạng dạy ta rằng, người thắng được trăm quân không bằng thắng được chính mình. Khi thắng được cơn giận, thắng được nỗi sợ, thắng được cái tôi luôn muốn kiểm soát, thì đó mới là thắng lợi lớn nhất trong đời. Buông chấp ngã không phải là chuyện một ngày, mà là hành trình suốt đời. Có khi ta thấy mình đã buông, nhưng chỉ cần ai đó chạm vào lòng tự ái, cơn giận lại nổi lên. Đừng trách mình, vì đó là cơ hội để ta thấy mình rõ hơn. Mỗi lần như vậy, hãy mỉm cười và nói thầm, hóa ra cái tôi vẫn còn đây. Chỉ cần thấy là đã bước một bước gần hơn đến tự do. Có một điều sâu sắc mà Địa Tạng dạy chúng ta. Tâm như đất, đất không chọn ai, đất ôm lấy cả hoa và rác. Nếu ta học được tâm đó, ta sẽ thấy mọi người quanh mình đều là bài học. Người khiến ta tổn thương dạy ta từ bi. Người làm ta giận, dạy ta nhẫn, người thương ta, dạy ta biết ơn. Mỗi người là một tấm gương phản chiếu tâm mình. Khi ta hiểu điều đó, mỗi ngày sống giữa đời trở thành một khóa thiền. Đại chúng có bao giờ để ý, khi ta giận ai, người khổ đầu tiên là chính ta. Còn khi ta tha thứ, người được giải thoát đầu tiên cũng là chính ta. Đó chính là sức mạnh của buông bỏ. Buông không phải là yếu, mà là đủ mạnh để không bị kéo vào vòng khổ. Trong tâm Địa Tạng, không có đúng sai tuyệt đối, không có ai đáng ghét mãi mãi. Ngài nhìn mọi thứ bằng con mắt hiểu biết, vì khi hiểu, mọi sự đều hóa mềm. Có hiểu mới có thương mới có an, và chỉ khi có an, con người mới thật sự hạnh phúc. Đại chúng thân mến, có lẽ ai trong chúng ta cũng đang mang theo một vài vết thương cũ. Có những tổn thương ta giấu rất sâu, tưởng đã quên, nhưng đôi khi chỉ một lời nói, một ánh nhìn là nó lại thức dậy. Đừng cố chối bỏ, cũng đừng vội xua đuổi. Hãy ngồi xuống, hít thở và mỉm cười. Hãy nhìn vết thương đó bằng tâm Địa Tạng, lặng lẽ, bao dung, hiểu rằng nó chỉ là một phần của hành trình lớn hơn để ta học thương mình hơn.
Một người thật sự mạnh mẽ không phải là người không khóc, mà là người biết khóc đúng lúc, rồi mỉm cười đứng dậy với lòng cảm ơn. Mỗi giọt nước mắt rơi xuống là một hạt giống hiểu biết đang được tưới, và hiểu biết đó chính là cánh cửa dẫn đến an nhiên. Đại chúng biết không, khi tâm đã học được cách buông, thì mọi việc đến, ta đón bằng bình thản. Mọi việc đi, ta tiễn bằng biết ơn. Không còn phải giữ, không còn phải cố, vì ta biết mọi thứ trong đời đều vô thường, đều có nhân duyên của nó. Ta chỉ cần làm tròn phần của mình, còn kết quả hãy để duyên định. Đó chính là nghệ thuật sống như Địa Tạng giữa đời. Giữa sóng gió mà vẫn tĩnh. Giữa bon chen mà vẫn thường. Giữa khổ đau mà vẫn sáng. Khi ta sống được như thế, mỗi ngày đi qua dù có chuyện gì, ta vẫn có thể khẽ nói. Cảm ơn đời, vì hôm nay ta vẫn còn được học cách an. Đại chúng thân mến, có lẽ điều khó nhất trên hành trình tu tập không phải là học bao nhiêu lời kinh hay ngồi thiền bao nhiêu giờ, mà là học cách để lòng mình thật sự yên. Vì khi lòng còn sóng, thì dù ngồi yên cũng vẫn bất an. Nhưng khi lòng đã lặng, thì dù giữa chợ đời, ta vẫn nghe tiếng gió thổi qua như một khúc thiền ca. Buông bỏ không có nghĩa là ta không làm gì cả. Buông bỏ là hành động của trí tuệ, là khi ta vẫn sống giữa đời, vẫn làm việc, vẫn thương, vẫn lo, nhưng không để bất kỳ điều gì trói buộc mình. Buông bỏ là khi ta biết rằng tất cả rồi cũng vô thường, không có gì thật mất, cũng chẳng có gì thật được. Chỉ có tâm ta, hoặc là chìm trong phiền não, hoặc là sáng rực giữa đời. Tôi biết, có những nỗi đau khiến chúng ta không thể nói thành lời. Có khi là một mối quan hệ đã cũ, có khi là một người thân rời xa, hoặc là những điều chưa kịp nói. Nhưng đại chúng ơi, tâm Địa Tạng chính là ngọn đèn soi sáng những nơi tối nhất trong lòng ta. Khi ta chịu ngồi lại, chịu đối diện, chịu thắp lên ngọn đèn ấy, bóng tối tự nhiên sẽ tan. Vì Địa Tạng không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong chính mỗi hơi thở an nhiên của chúng ta. Có người từng hỏi tôi, làm sao để lòng con bớt khổ? Tôi nói, hãy bắt đầu bằng một việc nhỏ, buông một điều con đang nắm quá chặt. Buông đi một chút giận, một chút sợ, một chút muốn được hơn người khác. Buông đi sự kiểm soát, sự so đo, sự mong chờ người khác phải hiểu mình. Khi con buông được một điều, tâm con nhẹ một phần. Buông thêm một điều, con thấy trời cao thêm một chút. Đến khi buông hết, con thấy mình không còn gì để mất, và đó chính là lúc con thật sự tự tại. Từ buông bỏ, ta đi đến tự tại, đó là hành trình trở về với chính mình. Khi lòng an, thế giới cũng an. Khi tâm sáng, bóng tối không còn chỗ trú ngụ. Khi ta nhìn người bằng ánh mắt hiểu và thương, thì ngay cả oán thù cũng trở thành duyên lành để ta trưởng thành hơn trong từ bi. Đại chúng ơi, sống an nhiên không có nghĩa là trốn tránh cuộc đời. An nhiên là sống giữa đời mà tâm vẫn tự do, không bị kéo bởi những cơn sóng vô minh. Đó là khi ta nhìn mọi biến động mà lòng không còn dậy sóng, nghe những lời chê mà tâm không còn tổn thương, thấy người hơn mình mà không còn ganh, gặp người làm mình khổ mà vẫn có thể mỉm cười. Địa Tạng dạy ta rằng khi con hiểu được nhân duyên, con sẽ không còn trách hờn ai cả. Mọi thứ đến với ta đều có lý do, mỗi nỗi đau, mỗi thất bại, mỗi giọt nước mắt đều là bài học, và khi ta học xong, ta không còn cần chúng nữa. Cho nên, hãy nhìn lại xem, ta đang mang trên vai điều gì mà đáng ra đã có thể đặt xuống rồi. Một quá khứ đã qua, một lời nói khiến ta tổn thương, hay chính là bản ngã nhỏ bé luôn muốn được đúng. Nếu hôm nay ta dám đặt xuống, chỉ cần một chút thôi, thì ngay khoảnh khắc đó, tâm Địa Tạng trong ta đã mỉm cười. Buông bỏ để tự tại. Tự tại để an nhiên. An nhiên để từ bi lan tỏa. Và khi từ bi lan tỏa, thế giới này, dù ngoài kia còn biết bao biến động, trong ta vẫn là một cõi tịnh. Đại chúng ơi, nếu trong giây phút này, ai đó đang nghe những lời này mà lòng chợt lắng lại, xin hãy nhắm mắt, hít sâu một hơi và nói khẽ trong tâm. Con xin học hạnh Địa Tạng. Con xin nguyện hiểu, nguyện thương. Nguyện buông bỏ những điều đã làm con khổ. Và nếu lời nguyện ấy chạm đến một góc nhỏ trong trái tim bạn, hãy cùng tôi gieo thêm một nhân duyên lành bằng cách nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Để mỗi ngày, chúng ta cùng nhau nghe thêm một câu chuyện, một lời pháp, một hơi thở an tĩnh. Vì biết đâu, chỉ một lần nghe, lại đủ để một tâm hồn tìm thấy bình yên. Đại chúng thân mến, sau khi ta đã học cách buông bỏ, đã cảm nhận được đôi chút nhẹ nhàng trong tâm,
thì bước tiếp theo trên con đường của tâm địa tạng chính là nhìn sâu. Vì chỉ khi nhìn sâu, ta mới thật sự hiểu, và khi hiểu rồi, tự nhiên ta biết cách thương. Địa tạng dạy rằng, trí tuệ không đến từ học nhiều, mà đến từ việc biết nhìn vào tận gốc của mọi hiện tượng. Trong đời sống hiện đại, chúng ta sống rất nhanh, nhanh đến mức không còn thời gian để dừng lại và nhìn xem mình đang sống vì điều gì. Ta chạy, ta cố gắng, ta lo toan, ta bận rộn, nhưng khi đêm xuống, khi chỉ còn lại mình ta với khoảng không tĩnh mịch, ta lại thấy lòng trống rỗng. Đó chính là tiếng gọi của tâm địa tạng, tiếng gọi của phần sâu thẳm trong ta đang khát được trở về. Nhìn sâu là khả năng thấy được nhân duyên, thấy được căn gốc của khổ đau. Ví như khi ai đó làm ta tổn thương, nếu ta chỉ dừng lại ở cảm xúc, ta sẽ sinh sân. Nhưng nếu ta nhìn sâu, ta sẽ thấy người kia cũng đang khổ, cũng đang lạc lối trong cơn vô minh của chính họ. Khi hiểu được điều đó, ta không còn muốn trách, mà chỉ muốn giúp họ bớt khổ. Đó chính là trí tuệ của tâm địa tạng, một trí tuệ không lạnh lùng, mà thấm đẫm tình thương. Trong đời sống hiện đại, có một loại khổ rất đặc biệt, đó là khổ vì không hiểu chính mình. Ta hiểu công nghệ, hiểu tài chính, hiểu người khác, nhưng ít ai hiểu nỗi lòng mình. Địa tạng dạy ta quay về nhìn lại bên trong. Khi ta nhìn sâu vào chính tâm mình, ta sẽ thấy được gốc rễ của những cảm xúc, vì sao ta dễ giận, vì sao ta dễ buồn, vì sao ta luôn muốn được người khác công nhận, và khi thấy được, ta không còn bị chúng kéo đi nữa. Trí tuệ địa tạng không phải là thứ cao siêu, mà là ánh sáng trong đời thường. Là khi ta biết im lặng đúng lúc, biết nói lời dễ nghe, biết đặt mình vào vị trí của người khác. Là khi ta có thể mỉm cười giữa áp lực và không quên thương chính bản thân. Là khi ta hiểu rằng mọi người đều đang đi qua những nỗi khổ riêng mà ta không thấy được. Có lần, tôi gặp một người phụ nữ đến chùa, đôi mắt chị buồn, tay nắm chặt một sâu chuỗi. Chị nói, con niệm Phật nhiều lắm, mà sao vẫn khổ? Tôi chỉ hỏi nhẹ, khi niệm, còn có nghe tiếng niệm trong lòng không, hay chỉ nghe tiếng môi? Chị im lặng thật lâu, rồi rơi nước mắt, vì chị nhận ra, bấy lâu nay, chị chỉ niệm cho bớt sợ, chứ chưa từng niệm để hiểu. Đại chúng thấy không, khi ta không nhìn sâu, ngay cả việc tu cũng có thể trở thành một hình thức để trốn chạy nỗi khổ. Địa tạng không dạy ta chạy trốn, mà dạy ta ở lại với khổ, nhìn thẳng vào nó bằng trí tuệ và từ bi. Giống như khi ta thắp một ngọn đèn trong bóng tối, ta không cần xua đuổi bóng tối, chỉ cần giữ ngọn đèn ấy cháy sáng. Trí tuệ nhìn sâu giúp ta thấy được tánh duyên khởi của mọi thứ, rằng không có gì tự tồn tại một mình, mọi thứ đều nương nhau mà thành. Khi ta thấy được điều này, lòng ta tự nhiên mềm lại, ta bớt phán xét, bớt chia rẽ, bớt hơn thua, và khi tâm mềm lòng tự mở. Giữa một thế giới ồn ào, trí tuệ địa tạng dạy ta biết lắng nghe, nghe không phải bằng tai, mà bằng tim. Nghe một người đang giận, để hiểu nỗi sợ ẩn sau cơn giận ấy. Nghe một người đang nói sai, để hiểu họ đang thiếu điều gì. Nghe một người than khổ, để nhận ra trong chính mình cũng có những vết thương chưa lành. Nghe sâu là hạnh của địa tạng, vì chỉ khi nghe sâu, ta mới thật sự có thể hóa giải. Nhìn sâu, nghe sâu, hiểu sâu, đó là ba cánh cửa mở ra trí tuệ địa tạng giữa đời sống hiện đại. Và chính trí tuệ ấy giúp ta sống giữa thế giới đầy biến động mà không mất bình an. Không phải vì đời bớt khổ, mà vì lòng ta đủ hiểu để không khổ theo. Đại chúng ơi, có khi ta không cần phải đi tìm địa tạng ở đâu xa. Mỗi khi ta dừng lại để hiểu thay vì phán xét, đó là địa tạng. Mỗi khi ta lắng nghe một người mà không chen lời, đó là địa tạng. Mỗi khi ta nhìn cuộc đời bằng ánh mắt từ bi, đó là địa tạng. Và khi trong ta có địa tạng, thì cuộc sống hiện đại, dù bao nhiêu biến động, cũng chỉ như sóng vỗ quanh một hòn đảo tĩnh lặng. Đại chúng thân mến, khi tâm ta đã học được cách nhìn sâu, bước tiếp theo là học cách thương thật sự. Không phải thứ thương hời hợt, thương theo cảm xúc, mà là lòng thương đi cùng trí tuệ, đôi cánh của sự an nhiên. Trong đời sống hiện đại, lòng thương rất dễ bị nhầm lẫn với sự thương hại, hoặc là hành động vì lợi ích riêng. Nhưng địa tạng dạy rằng, lòng thương thật sự là thấy người khác khổ mà không sân, thấy họ lạc mà không giận, thấy họ cần mà sẵn sàng trao đi mà không trói buộc. Khi ta thương như vậy, trí tuệ sẽ đi kèm, để lòng thương không bị cảm xúc chi phối, không bị ràng buộc bởi điều kiện hay kỳ vọng. Tôi nhớ có một câu chuyện, một người bạn trẻ đến hỏi tôi làm sao để sống giữa thế giới đầy áp lực mà vẫn từ bi. Tôi chỉ mỉm cười và nói,
Hãy thử mỗi ngày dành ít nhất 1 phút để quan sát nỗi khổ của chính mình. Khi thấy rõ nỗi khổ đó, rồi bạn nhìn nỗi khổ của người khác, bạn sẽ biết cách thương mà không bị cuốn theo cơn sóng cảm xúc. Đại chúng thấy không, lòng thương mà không đi kèm trí tuệ sẽ giống như ngọn lửa cháy quá mạnh, vừa làm ấm vừa có thể thiêu rụi. Còn trí tuệ mà không đi cùng thương thì lại giống như ánh sáng lạnh lùng, soi sáng nhưng không sưởi ấm được ai. Khi kết hợp hai thứ này, ta có đôi cánh của an nhiên, vừa thấy, vừa hiểu, vừa biết cách ứng xử, vừa biết cách buông, vừa biết cách nâng đỡ. Trong xã hội hiện đại, ta thường bị cuốn vào những cuộc tranh đua vô hình, tranh về thành công, về địa vị, về tiếng nói, về quyền lợi. Những lúc đó, đôi cánh trí tuệ và thương xua đi sợ hãi, xua đi sân hận, giúp ta vẫn vững vàng mà không mất đi sự mềm mại của tâm. Tôi muốn đại chúng thử hình dung, giữa phố xá ồn ào, giữa áp lực công việc, giữa sóng gió cuộc đời, bạn vẫn có thể mỉm cười và thở nhẹ vì bạn đã có đôi cánh này. Bạn nhìn những mâu thuẫn, những va chạm, những lời nói làm tổn thương và thay vì phản ứng theo thói quen, bạn dừng lại, hít thở và đáp lại bằng một hành động đầy hiểu biết và từ bi. Đó chính là sức mạnh của tâm địa tạng trong đời sống hiện đại. Không phải mọi người sẽ thay đổi, không phải thế giới sẽ khác đi, nhưng tâm bạn đã khác đi. Khi tâm bạn khác đi, thế giới cũng sẽ phản chiếu lại một cách nhẹ nhàng hơn, an nhiên hơn. Đại chúng ơi, sống giữa đời, lòng ta nhiều khi bị kéo đi bởi những điều nhỏ nhặt, một lời nói không hay, một ánh mắt khó chịu, một lời chê bai, nhưng khi ta đã nhìn sâu và thương bằng trí tuệ, mọi điều đó trở thành cơ hội để tập luyện an nhiên. Ta học cách nhìn mà không dính, thương mà không buộc, hành động mà không sân, và buông bỏ mà không sợ mất mát. Hãy nhớ rằng, mỗi khoảnh khắc bạn buông xuống một ít chấp ngã, mỗi khoảnh khắc bạn hiểu và thương đúng mức là một khoảnh khắc đôi cánh an nhiên rộng ra thêm một chút. Và khi đôi cánh đủ lớn, bạn có thể bay giữa đời sống biến động mà không còn sợ hãi, không còn giận dữ, không còn mất mát nào thật sự xảy ra với tâm bạn. Đại chúng ơi, tâm địa tạng và trí tuệ cùng với lòng thương chính là bộ ba dẫn đường cho một cuộc sống hiện đại mà vẫn bình an, sáng rực và tự tại. Khi có chúng, không một cơn bão ngoài kia có thể làm lung lay bạn, không một lời phê bình, không một thất bại, không một nỗi mất mát có thể khiến bạn mất đi bình an bên trong. Và nếu trong khoảnh khắc này, đại chúng cảm nhận được một phần nhỏ ánh sáng ấy, tôi mời các bạn hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp tục học cách nhìn sâu, cách thương và cách sống an nhiên giữa đời sống hiện đại. Mỗi bài pháp, mỗi câu chuyện, mỗi hơi thở là một hạt giống gieo vào tâm, chờ ngày nở hoa an lành. Đại chúng thân mến, nếu đến đây, đại chúng vẫn còn nghe tôi, thì xin hãy thử cùng tôi nhìn lại một điều thật đơn giản. Tâm địa tạng không chỉ là khái niệm hay hình ảnh trong kinh điển, mà là thực hành từng ngày, từng hơi thở, từng hành động. Để sống an nhiên trong thời đại đầy biến động, chúng ta cần những bước đi thiết thực, chậm mà chắc, chứ không chỉ là lý thuyết suông. Bước đầu tiên là biết dừng lại. Trong thế giới hiện đại, mọi thứ đang vội vã, liên tục. Ta chạy theo công việc, theo mạng xã hội, theo thành tích, theo tiếng nói người khác mà quên mất chính mình. Hãy thử dành mỗi ngày vài phút hoặc chỉ một hơi thở để ngồi yên và quan sát tâm, không phán xét, không cố gắng thay đổi, chỉ lặng nhìn những cảm xúc, suy nghĩ đang nổi lên. Khi ta học được việc này, ta bắt đầu nhận ra đâu là khổ thật, đâu là sóng nổi của cái tôi, và ta sẽ biết cách không để chúng kéo ta đi. Bước thứ hai là thực hành từ bi và tha thứ. Không ai trong đời sống hiện đại này là hoàn hảo. Mỗi người đều mang nỗi khổ, đều có những sai lầm, đều đang vật lộn để sống tốt. Khi ta nhìn người bằng con mắt hiểu và thương, thay vì phán xét hay giận hờn, tâm ta sẽ trở nên mềm mại. Khi tâm mềm, mọi mâu thuẫn trong đời sống trở thành cơ hội để tập luyện an nhiên, để trí tuệ và lòng thương cùng phát triển. Bước thứ ba là giữ nhịp thở và chánh niệm trong từng hành động. Khi đi bộ, hãy đi với tâm biết mình đang đi. Khi ăn, hãy ăn với tâm biết mình đang ăn. Khi nói, hãy nói với tâm biết mình đang nói. Những điều nhỏ bé này nghe qua có vẻ đơn giản, nhưng khi thực hành đều đặn, chúng trở thành cánh cửa mở ra tâm địa tạng, giúp tâm luôn tỉnh thức và an nhiên giữa đời sống hối hả. Bước thứ tư là buông bỏ sân hận, ganh ghét và so đo. Không phải ai cũng dễ dàng thực hiện, nhưng hãy bắt đầu từ những điều nhỏ. Khi ai đó làm ta phiền lòng, thay vì phản ứng vội, hãy dừng lại, hít thở và tự hỏi, cái tôi nào đang bị chạm đây? Có thật sự cần phản ứng không? Khi tập được,
bạn sẽ thấy cuộc đời nhẹ hơn, lòng nhẹ hơn và mỗi ngày sống như một thiền ca, không còn bị chi phối bởi những va chạm ngoài kia. Bước thứ 5 là thường xuyên nhìn lại bản thân bằng trí tuệ và lòng thương. Đôi khi ta tưởng mình đã buông bỏ, nhưng chỉ cần một tình huống mới, cái tôi lại nổi lên. Đó không phải thất bại, mà là cơ hội để tập luyện. Mỗi lần nhận ra và điều chỉnh là một lần tâm lớn thêm, là một lần tâm địa tạng trỗi dậy mạnh mẽ hơn. Đại chúng thấy không, những bước đi này không cần gì phức tạp, không cần nghi thức cầu kỳ, mà chỉ cần tâm biết, tâm thương, tâm hiểu. Khi đi từng bước như vậy, cuộc sống hiện đại, dù bao nhiêu áp lực, biến động hay cám dỗ, cũng không thể làm ta mất đi bình an. Ta học cách sống trong đời mà tâm vẫn tự do, vẫn sáng rực, vẫn tĩnh lặng như ánh sáng của địa tạng. Và khi tâm đã bình an, tự tại, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của ta đều trở thành nhân duyên lành, không chỉ cho chính mình mà còn cho mọi người xung quanh. Bởi lòng từ bi của ta không phải là thứ rời rạc, mà là dòng chảy âm thầm, ảnh hưởng đến tất cả những ai chạm vào. Đại chúng ơi, hãy thử tưởng tượng mỗi ngày sống như một bài pháp thực hành nhỏ. Sáng thức dậy, hít thở, mỉm cười với bản thân. Khi bước ra ngoài, nhìn đời với ánh mắt hiểu và thương. Khi gặp khó khăn, hít sâu và buông bỏ một phần chấp ngã. Khi kết thúc ngày, lặng nhìn lại bản thân, cảm ơn mọi trải nghiệm. Mỗi hành động như vậy là một hơi thở của tâm địa tạng, là cánh cửa mở ra an nhiên. Và nếu đại chúng thấy bài pháp này chạm vào tim mình, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục cùng nhau học cách sống an nhiên, biết buông bỏ, biết thương và biết nhìn sâu giữa đời sống hiện đại. Mỗi lần nghe là một lần gieo hạt giống bình an vào tâm, chờ ngày nở hoa rực rỡ trong đời. Đại chúng thân mến, đến phần này, có lẽ chúng ta đã cùng nhau đi qua những bước quan trọng, buông bỏ chấp ngã, nhìn sâu bằng trí tuệ và thương bằng lòng bao dung. Nhưng tất cả những điều ấy sẽ chỉ thực sự sống động khi được kết nối vào từng phút giây trong đời sống hàng ngày. Lý thuyết, nếu không đi vào thực hành, sẽ chỉ là những dòng chữ trống rỗng và hành trình tu tập sẽ thiếu đi hơi ấm của đời sống thật. Đầu tiên, hãy thử áp dụng tâm địa tạng trong những công việc thường nhật. Khi làm việc, thay vì chỉ chăm chăm đạt thành tích hay chứng minh năng lực, hãy làm với tâm biết, tâm an. Một email trả lời, một cuộc họp, một dự án đều có thể là cơ hội để luyện tập từ bi và trí tuệ. Hãy nhìn đồng nghiệp, khách hàng hay thậm chí những người làm bạn phiền lòng bằng ánh mắt hiểu và thương. Khi ta hiểu, ta không còn bị dắt theo những cảm xúc tiêu cực. Khi ta thương, ta không còn muốn tranh hơn thua. Và khi tâm an, hiệu quả công việc cũng sẽ tăng lên theo cách nhẹ nhàng nhưng bền vững. Thứ hai, áp dụng vào mối quan hệ gia đình và bạn bè. Đây là nơi dễ thử thách nhất vì những người gần gũi nhất cũng dễ chạm vào cái tôi của ta. Hãy thử lắng nghe họ bằng trí tuệ, hiểu được nỗi sợ, nhu cầu và khát khao của họ, đồng thời thương họ bằng lòng bao dung. Không cần áp đặt hay thay đổi ai, chỉ cần hiểu và thương, lòng ta sẽ nhẹ, mối quan hệ sẽ tự nhiên êm đềm. Và chính khi lòng nhẹ, thế giới xung quanh ta cũng trở nên dịu dàng hơn. Thứ ba, thực hành chánh niệm trong từng hơi thở và hành động nhỏ. Uống nước, rửa tay, đi bộ, ăn cơm hay đơn giản là dọn dẹp một căn phòng, hãy làm với sự hiện diện trọn vẹn. Khi ta sống trọn từng phút giây, mọi việc dù nhỏ nhặt đều trở thành thiền thực hành, và trong đó, tâm địa tạng hiện hữu, tĩnh lặng và bao dung. Thứ tư, nhìn nhận khó khăn như cơ hội. Trong đời sống hiện đại, áp lực và thử thách luôn hiện diện. Thất bại công việc, mâu thuẫn trong giao tiếp, mất mát hay cả những biến động xã hội, nếu ta nhìn bằng trí tuệ và thương bằng lòng. Khó khăn trở thành bài tập để tập trung, buông bỏ và hiểu sâu. Mỗi lần ta vượt qua nỗi khổ với bình an, tâm địa tạng trong ta càng vững và cuộc sống trở nên an nhiên hơn. Cuối cùng, hãy tạo thói quen tự soi chiếu mỗi ngày. Buổi tối, dành vài phút ngồi yên, nhìn lại những hành động, suy nghĩ, cảm xúc vừa trải qua. Hãy tự hỏi, còn có bị kéo đi bởi cái tôi không? Còn có nhìn sâu và thương đúng cách chưa? Còn có để lòng mình an chưa? Khi thực hành đều đặn, những phút soi chiếu này sẽ trở thành một bến đỗ tĩnh lặng, nơi tâm địa tạng luôn hiện diện, nhắc nhở ta về tự do, an nhiên và từ bi. Đại chúng ơi, tâm địa tạng không nằm ngoài đời sống, mà hiện hữu trong từng hơi thở, từng hành động, từng mối quan hệ, từng suy nghĩ. Khi ta biết ứng dụng vào thực tiễn, không cần chờ ngày mai, không cần chờ hoàn cảnh thay đổi, bình an và tự tại ngay tại đây, ngay bây giờ.
Nếu trong khoảnh khắc này, đại chúng cảm nhận được sự nhẹ nhàng, an nhiên, tôi mời các bạn tiếp tục gieo nhân duyên lành. Hãy nhấn đăng ký kênh Bước chân nhân duyên để mỗi ngày chúng ta cùng nhau thực hành tâm địa tạng trong đời sống hiện đại. Mỗi bài pháp, mỗi câu chuyện, mỗi hơi thở là một hạt giống an nhiên gieo vào tâm, chờ ngày nở rộ hoa từ bi rực rỡ. Đại chúng thân mến, hành trình hôm nay, chúng ta đã cùng nhau đi qua những bước quan trọng, từ buông bỏ chấp ngã, nhìn sâu bằng trí tuệ, thương bằng lòng từ bi, đến áp dụng tâm địa tạng trong từng hơi thở, từng hành động, từng khoảnh khắc đời sống hiện đại. Mỗi bước đi, mỗi hơi thở đều là cơ hội để tâm chúng ta được an nhiên, được tự do, được nuôi dưỡng bằng trí tuệ và từ bi. Tôi mong đại chúng hiểu rằng, tâm địa tạng không phải là một nơi xa xôi, mà là ngọn đèn trong chính tâm mỗi người. Ngọn đèn ấy luôn hiện hữu, chỉ cần ta dừng lại, hít một hơi sâu và nhận ra ánh sáng ấy đang cháy. Khi ta nuôi dưỡng ánh sáng ấy, ta thấy mình bình an hơn, thấy người xung quanh dịu dàng hơn, thấy thế giới này tuy hỗn độn, nhưng vẫn còn những khoảng tĩnh lặng đủ để ta mỉm cười. Và bây giờ, xin đại chúng hãy cùng tôi hồi hướng công đức từ những gì đã học hôm nay. Hãy nghĩ trong lòng, tất cả niềm hiểu, tất cả lòng thương, tất cả sự buông bỏ, tất cả trí tuệ, xin được hồi hướng cho tất cả chúng sinh. Xin cho những ai còn khổ đau tìm thấy an nhiên. Xin cho những tâm hồn lạc lối được dẫn dắt bởi ánh sáng từ bi. Xin cho thế giới này, dù đầy biến động, cũng có những giây phút tĩnh lặng, yên bình và niềm vui chân thật. Hãy để mỗi hơi thở, mỗi hành động thiện lành, mỗi lời nói nhẹ nhàng và mỗi khoảnh khắc tỉnh thức hôm nay trở thành nhân duyên gieo hạt giống an nhiên cho chính bản thân chúng ta, cho những người xung quanh và cho toàn thể thế gian. Đại chúng ơi, nếu trong giây phút này, lòng các bạn cảm nhận được sự an yên, tôi mời các bạn hãy nhấn đăng ký kênh Bước chân nhân duyên. Mỗi lần đăng ký, mỗi lần theo dõi là một lần gieo hạt giống thiện lành, là một cơ hội để tâm địa tạng hiện hữu trong đời sống hàng ngày. Để mỗi ngày chúng ta sống tỉnh thức, thương và buông bỏ, sống nhẹ nhàng và an nhiên giữa thế giới đầy biến động này. Hãy nhớ rằng mỗi hành động, mỗi hơi thở, mỗi nụ cười và mỗi lời nói đều là cơ hội để tâm địa tạng dẫn dắt chúng ta về bình an, và khi tâm an, thế giới cũng sẽ an theo. Vậy, đại chúng hãy cùng tôi hít một hơi thật sâu, nhắm mắt và mỉm cười, cảm nhận ánh sáng từ bi và trí tuệ của tâm địa tạng đang tràn ngập trong lòng. Hãy mang ánh sáng ấy bước ra đời sống, từng phút giây, từng hành động, để mỗi ngày trôi qua là một hành trình sống an nhiên, tự tại và đầy từ bi. Và từ đây, hãy để những gì học được hôm nay thấm vào từng hơi thở, từng suy nghĩ, từng hành động, trở thành phần đời sống hiện đại mà ta vẫn hằng mong tìm, một cuộc sống bình an, sáng rực và trọn vẹn.